Dù gặp cánh bão, giông dù bão tố phong, ba mẹ vẫn mong vẫn đợi con về. Bầu sang đò tạch bến sang sông, bỏ con khờ nơi sông nước mênh mông. Ở trong này đông vui lắm con. Mẹ ơi, ở đây là đâu vậy mẹ? Con có thích chơi đá banh không? Dạ thích. Vậy con vô đó con chơi với mấy bạn nghe. Dạ. Chị đã suy nghĩ kỹ chưa? Thôi được rồi, để tôi sẽ báo lại với viện trưởng. Phúc, mày đá cũng được quá ha. Lát nữa tắm xong về phòng tao chơi nha. Mà phòng mày ở đâu? Phòng tao không có ở đây. Lát nữa mẹ tao dẫn tao về. Thằng này nó ngu quá đi. Mẹ nó bỏ nó rồi mà nó còn không biết nữa. Ai nói mẹ ta bỏ tao? Lát nữa mẹ tao dẫn tao về cho mà coi. Mày đừng có mơ, mẹ mày bỏ mày luôn rồi. Tụi mày nói bậy, tao không thèm chơi với tụi mày nữa đâu. Mẹ, mẹ. Mẹ, mẹ đi đâu vậy? Mẹ dắt con về đi, con không chơi với tụi nó nữa đâu. Con nghe lời mẹ nghe Ti. Từ nay con phải ngoan ngoãn, con học hành cho thật tốt. Con sống hòa đồng với các bạn nghe con. Mẹ, mẹ đừng bỏ con. Mẹ đừng bỏ con. Mẹ đưa con về nhà đi. Mẹ, mẹ ơi, mẹ đừng có bỏ con. Mẹ dắt con về nhà đi. Để mẹ đi đi con, đi. Đi vô con. Mẹ, mẹ đừng bỏ con. Mẹ dắt con Thôi, về nhà đi. chị về đi để tôi coi cháu cho. Mẹ, mẹ đừng bỏ con, mẹ ơi. Mẹ. Tí ơi. Tì ơi, con mẹ con ơi, đừng bỏ mẹ Tì ơi.